vị khán thính giả của chương trình Phố Busan TV, vấn đề định cư tại Hoa Kỳ luôn luôn vẫn là một vấn đề mà rất nhiều người quan tâm. Những chương trình như là EB3, EB5, L1 và rất nhiều chương trình khác, luôn luôn chúng tôi được nhận rất là nhiều những cái câu hỏi từ khán thính giả. Ngày hôm nay để nói về những cái chương trình thông dụng, thông thường thấy là EB5 và L1, chúng tôi sẽ nói chuyện với luật sư Jeffrey Jackson từ văn phòng luật Jeffrey Jackson ở thành phố Los Angeles và San Diego, và chị Ngọc Dung từ văn phòng AV di trú và đầu tư, để có rất là nhiều những cái thông tin cho những người có quan tâm. Xin mời quý vị theo dõi câu chuyện của chúng tôi. Thank you very much for both of you coming here to the studio today. Thanks for having us. Thank you anh. Chào anh lần nữa. Yeah. First, could you tell us a little bit about yourself and your law office, please? All right. My name is Jeffrey Jackson, and I have offices in San Diego, Los Angeles, as well as Orange County, Westminster. And I have international offices in Thailand and Vietnam. I've been traveling to Vietnam for over 10 years now. I've had a lot of Vietnamese clients. Actually, I've had Vietnamese clients for over 30 years. But I actually started traveling to Vietnam 10 years ago. Right now we're here to talk about immigration cases, specifically EB5, EB3, and L1. My office has a lot of experience with immigration in general, and specifically with EB5, EB3, and L1. So hopefully you can answer some questions, educate your audience on what's available to them, what's involved financially, and the time frames that are involved as well. So I've been practicing law since 1989. I was a judge pro tem in San Diego, and I've handled a wide range of cases, personal injury cases, immigration cases, criminal cases, but the last couple of years specializing more in immigration cases. Mời chị Dung. Có lẽ chắc mình sẽ dịch lại những gì ổng nói một tí xíu hay introduce, tại vì mình cũng nghĩ đây là trong cái cộng đồng người Việt mình á. Thì có thể nói ông luật sư này á, là một ông luật sư có tương đối là giỏi. Ngày xưa á, là ổng có background về tòa án, đã từng làm thẩm phán, sau đó thì ông ra mở văn phòng riêng. Thì khi làm luật sư năm 1989 đến giờ, it's 1989, right? Rồi đến bây giờ thì Him có 3 cái văn phòng hiện tại ở nước Mỹ á, là văn phòng ở San Diego là chánh của Him, Orange County là chung với mình, và một cái nó Los Angeles. Đồng thời đó thì Him đi around trên the world, thí dụ như là về Việt Nam với mình rất là nhiều lần, Thái Lan thì Him cũng có những văn phòng ở đó, nhưng mà mình không có cái dịp qua. Korean thì Him cũng qua, xong rồi Cambodian ha, Laos thì Him có hầu như là rất là nhiều đại diện đi vòng hết thế giới này. Thì Him cũng là từng là luật sư cho criminal, là những cái tội lỗi hay là những cái gì đó, những cái ra tòa mà về những cái phiên xử mà về criminal, những cái phiên xử đó. Và sau này thì Him chú trọng về immigration nhiều hơn, thì tại vì có thể nó nhẹ nhàng hơn một tí xíu, thì Him bắt đầu làm về cái lĩnh vực này nhiều hơn. Cảm ơn chị. Ngoài ra thì chúng tôi cũng ghi nhận là ông nói rằng là ông đã có những cái trường hợp bảo lãnh ở Việt Nam, có những người khách hàng từ 30 năm trước, nhưng mà 10 năm trở lại đây thì ông hay đi về Việt Nam nhiều lần. How many times have you been in Vietnam? Many times. I would say probably 12, 14 times. Ông đã từng về Việt Nam từ 12 cho tới 14 lần. Đó là một chút giới thiệu về ông cũng như là văn phòng của ông. Anything else that you want to add into your background? My background or my specialty? I mean, that's kind of a general. For purposes of today, we're going to be talking about immigration. Certainly, I can answer a lot of different types of legal questions because I was a judge before. You have to be familiar with lots of different areas. But I think for purposes of today, immigration. Yes. Thank you. Ông ấy nói rằng là ông có thể trả lời được rất là nhiều thứ, tại vì đã từng làm thẩm phán trước đây, liên quan tới vấn đề luật pháp thì ông trả lời được rất nhiều, nhưng mà ngày hôm nay thì tập trung vào cái vấn đề liên quan tới vấn đề bảo lãnh. Okay, then first, could you tell us about EB5 program?
In general, our audience is very well educated about this program already. But if you can tell us the basic of Okay, and I'll break it up so you can translate. So the United States government has created a number of different visas that will allow people from other countries to come into the United States. One of those is EB-5. So, do you want to... Dạ, ông nói là ở trên nước Mỹ á, nó có nhiều, tức là nhiều về visa của về nhiều visa, nhưng mà cái EB-5 là một trong những cái visa mà investment bây giờ. Dạ, và ông đang làm về cái chương trình này. Dạ. And the purpose behind the EB-5 visa is to allow foreigners to invest in the United States and create 10 jobs. If they're able to do that, then the United States government allows them and their family to come to the United States. So you talk about the EB-3? EB-5. EB-5. Yeah. So they invest a certain amount of money. They have to employ or create jobs for 10 people, and they're eligible for a visa, green card, and eventually United States citizenship. Hầu như là ngày xưa thì người ta bỏ tiền vô để ta create những cái employee, khoảng 10 người vô để làm, xong để có những cái job làm cho những nhân viên. Cái đó là về chương trình của EB-5. Nhưng mà theo mình hiểu biết á, thì EB-5 bây giờ đó nó đơn giản hơn một tí xíu. Tại hầu như là nói họ mà create mà những cái nhân viên mà đến 10 người đó thì ai cũng hơi sợ hết. Thì họ không biết là mà nếu mà tạo đến 10 người thì họ có thể làm sao họ giữ được cái 10 người đó trong cái business. Thì thường bây giờ họ đi theo vào những cái dự án nhiều hơn. Go ahead. Okay, so there's direct and there's indirect investments. But before I go into that, it's really important for the audience to understand that the amount of money that's going to be required is going to go up November 21st. So I'm going to talk about what it is today, but it's going to double in a couple of months. So anybody that's interested in being involved in this program, they need to get moving on it right away. Cái EB-5 nó sẽ tăng tiền lên. Mình cứ nghĩ là chắc là tất cả mọi người ai cũng biết, thì từ 500.000 họ sẽ lên đến 900.000, hầu như là gần gấp đôi. Vào lúc tháng 11 này thì ông khuyên nếu mà trường hợp ai muốn vào bây giờ thì tốt thời điểm để mà trước khi mà nó lên đến tháng 11. Thì cái EB-5 nó có gọi là bỏ tiền vô thẳng, là tí như là họ sẽ bỏ ra một cái công trình họ làm thì họ điều khiển luôn, gọi là direct, là họ đi vào vô họ tự điều khiển lấy và họ tạo nên 10 nhân công. Và những cái nữa là indirect, đó là tí như là họ bỏ vô những dự án. Dạ, thì đó là tùy theo hết, là khi mình chọn cái visa EB-5 á, thì mình khẳng định là cái số vốn mình phải bỏ tối thiểu bây giờ là 500, nhưng mà đến tháng 11 sẽ lên 900. Maybe see went ahead of you, so go ahead. Okay, so we have direct and we have indirect investment, which I think you were talking about a little bit. So a direct investment is when somebody opens up a restaurant, say, and they run the restaurant, or they open up a hotel and run a hotel, or they open up an auto repair business. They're opening up their own business and they're running that business. That's called a direct investment. Ông nói rằng là cái phần mà đầu tư mà trực tiếp đó là thí dụ như là người ta mở những cái khách sạn hoặc cái nhà hàng để mà có cái công ăn việc làm cho nước Mỹ thì mới có cái chuyện mà cho được cái thẻ xanh. Go ahead. An indirect investment is when somebody invests in a project that's been approved by the U.S. government, and all they have to do is invest in that business. They don't run the operation. They have no management responsibility. They just invest in the business, and then that's pretty much it. Yeah. The entity that's been approved by the United States government takes that money and ends up running the business. So it's an indirect investment. Indirect tức là không có trực tiếp, là đầu tư vào những cái dự án mà có sẵn, mà những dự án đó cái người đầu tư sẽ không có tự điều hành cái dự án đó, mà cái dự án đó phải được chính phủ Hoa Kỳ chấp nhận. Go ahead. Okay, so those are the two different types of investment, direct and indirect. Then there's another category that fits within this as well.
If the person is investing in what's called a targeted employment area, a TEA, the amount of investment required is only $500,000. If it's not in a TEA, then it's $1 million investment. So there's a program that Angie, I guess you'll be talking about later. That's a targeted employment area. That's an indirect investment. So that's a $500,000 investment. Okay, now again, I need to reiterate that amount, that $500,000 is going to become $900,000 as of November 21st. Yes. And if you're doing a direct investment, it's going to go up to $1.8 million. So again, the most important thing that your viewers take from our conversation today is the fact that these amounts are about to double. Okay. So if there's something they want to do, they need to do it sooner versus later. Có thể là mình giải thích cho thêm. Ví dụ như ông nói có những cái area là những cái area mà nó ít có ai mà hoạt động phát triển lên, nó gọi là TTIA. Thì những cái đó nó chỉ cần đầu tư khoảng 500 thôi, 500.000 bỏ vô là họ sẽ được cái thẻ xanh hay là EB5 gọi. Còn những cái chỗ mà như là có nhiều cái trong cái thị trấn á, thì họ phải đầu tư nhiều hơn. Thì nó đến 900.000 hay là 1 triệu mấy lên trở lên, thì cái đó là những cái quá khứ mà họ tính như vậy. Nhưng mà ông nhấn mạnh là đến khi vào tháng 11 là từ dự án mà 500.000 mà cho những cái chỗ mà bất cứ chỗ nào nó cũng phải lên đến 900.000. Đó là cái ông muốn nói. Và những cái dự án mà ông nói là là dành cho những cái án mà gọi là chỗ hẻo lánh giống như Riverside này nọ của mình á. Ở bên đây á, Riverside cái chỗ mà nó chưa có được phát triển á, thì chỉ bỏ vô có nửa triệu thôi. Đó là TEA. Nói tóm lại là ông ấy muốn mọi người hiểu qua một cái cuộc nói chuyện ngày hôm nay, đó là tất cả những cái chi phí dù là trực tiếp hay không trực tiếp sẽ tăng lên gấp đôi vào tháng 11 này, cụ thể là ngày 21 tháng 11. Okay, so we have direct and indirect investments, and then we have TEAs, which is targeted employment areas, and non-targeted employment areas. And basically what that means is the United States government is trying to get people to invest in certain areas where they want to see more economic development. So they've created an incentive to get people to invest in those areas. That's why a TEA is created. So we have direct, indirect, and then we have TEA and non-TEA. So that can affect the viewer's investment on how much and what their responsibilities are with the investment. Yeah. Hầu như là bên ông nói là hầu như là người chính phủ họ muốn là cho vào cái làm một cái công trình đó nó đi thẳng luôn, direct đó, là họ tự làm chủ, họ làm lên, họ xây dựng để họ build up cái nhân viên của họ lên. Chẳng hạn như họ có thể mở là một trại gà hay là những cái nông trại, thì chính phủ ở đây nó thích hơn để build up, tức là họ có nhiều nhân viên để cho cái thành phố nó được mạnh hơn. Đó là indirect. Thì somehow ông cũng nói là indirect tức là bỏ vô nửa triệu, thì ông repeat lại cái này. Tức là một phần ông ấy nói rằng là có những cái dự án trực tiếp, dự án không trực tiếp, có những dự án vào những cái vùng mà cần khuyến khích công ăn việc làm, có những dự án không cần vào cái vùng không cần khuyến khích, thì tùy theo lựa chọn của người đầu tư từ nước ngoài thì cái giá tiền nó sẽ khác nhau. Go ahead. So I'm going to be in Vietnam September 21st, 22nd, and 23rd. So any of your viewers that have questions or are interested in this program and other programs as well, I'll be in District 1. They could certainly meet with me and I could discuss it with them in person. But that's kind of EB5 in a nutshell. And we can handle the direct, the indirect, the TEAs and non-TEAs, everything related to the EB5 we can handle. Okay, are you going to have a seminar, or you are going to be able to talk to them in one person? I'll be able to talk to them individually, and we're also looking at putting together a seminar as well. Ông nói rằng là ông sẽ đi Việt Nam, có mặt ở Việt Nam vào ngày 21, 22, 23 tháng 9 tới đây. Thì ai có nhu cầu về những cái chương trình liên quan tới EB5 có thể gặp trực tiếp để có thể tham vấn.
Khi tôi hỏi là tham vấn trực tiếp hay là có những cái buổi hội thảo, thì ông nói là có cả hai, và dĩ nhiên thì ông sẽ đi với lại chị Ngọc Dung ở đây. So that's EB5. Yes. All right. Before you go to L1, do you want to add anything, especially to the trip that you are going? Actually, because 2 tuần lễ trước, 2 tuần lễ vào September á, thì Ngọc Dung phải đi vacation, tại nguyên cả the whole year chưa có đi. Sau đó thì có thể là cố gắng tranh thủ bay về để mà làm cái seminar. Thì ông cũng muốn, mỗi lần ông đi về Việt Nam thì ông muốn mình đi chung. Thì hầu như là mình có thể take ông đi những cái vòng quanh ở nước Việt. Thì giống như là Phú Quốc ha, we've been in Phú Quốc, xong rồi những cái đảo chơi thì ổng rất là thích. Hà Nội xí, xong rồi kỳ nào cũng hứa ổng sẽ dắt ổng đi ra Đà Nẵng, tại vì mình khoe những chỗ đẹp của người Việt mình. Okay. Đà Nẵng you wish you want to come, I want to go to Da Nang. Đã nhiều lần là mình vẫn chưa dắt ổng đi, thì ổng còn ức lắm. Mỗi lần mà ổng nói đi Việt Nam là cái Đà Nẵng, ổng có nói là mình cứ cười, xong mình nói ok, cứ come down, từ từ ta sẽ dắt. Ok, anyway, tại vì cái kỳ này đi á, là định là nói về cái chương trình của Nursing Home. Nursing Home là một cái dự án mà tụi này đang làm cho cái EB5, thì mình có thể nói là tại sao mà phải làm cái dự án này. Và thứ nhì nữa là dự án này vẫn còn 500, thì mình tháng 11 nó sẽ lên. Thì dự án này một trong những dự án rất là tốt mà tụi này pick. Nó là gì? Tại vì hầu như là cái dự án này đã xong hết tất cả. Chúng ta sẽ nói về cái dự án đó với một cái chương trình sau. Đại diện của người liên quan tới dự án đó. Before we go to L1, since he mentioned a lot about your experience in Vietnam, tell us where have you been in Vietnam, and which place is your most favorite? My most favorite. Well, I have been to Ho Chi Minh, Saigon. I've been there many times. I've been to all the districts. I've stayed in District 1. I've stayed in District 7. Stayed in District 2. Many times. In Ho Chi Minh, my favorite district is District 1, because I like all the restaurants, I like the nightlife, Bintan Market, I stay at the Bintan Tower, so that area. We went to Phu Quoc Island. Yeah, Phu Quoc Island. So I enjoyed there. I've been to Hanoi a couple times. I enjoyed there as well. I love going to Vietnam. I've actually enjoyed everywhere where I've been. So I don't know if I could say I have a particular part that I like better than other parts. I always enjoy myself when I go, and I look forward to going back. I'm there, I tell you this, I'm there every 2 or 3 months. So I'll be there in September, I'll be back again in December, and then I'll be back again probably in February or March. So. Hỏi ông ấy rằng là nghe nói ông ấy đi Việt Nam nhiều như vậy, thì ông đã đi những nơi nào, và cái nơi nào là ông thấy thích nhất? Thì ông nói là ông đã tới Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh, ở quận 1, quận 7, quận 2. Ông rất là thích quận 1 tại vì ông thích những cái đời sống ban đêm, cũng như là những cái nhà hàng ở đó. Ông cũng đi Phú Quốc, Hà Nội, vân vân. Ông không có thể nói được rằng là cái chỗ nào hơn chỗ nào ông cũng có thấy thích, và rất là mong muốn quay trở lại. Ông sẽ đi vào tháng 9 này, như nói là 21, 22, 23, rồi sau đó ông sẽ quay lại vào tháng 12, rồi sau đó khoảng chừng tháng 2, tháng 3 năm sau ông lại quay tiếp. Very busy flying back and forth to Vietnam. Yes, and I actually just got back from Kentucky last night. Then I'm on my way to where am I going? Oh, Chicago and Houston next week. So. Okay, go back to your presentation with the L1, please. So the L1, that's a nice transition because EB5 has to do with businesses, investing in businesses. L1 is also an opportunity to invest in a business. The L1 is a little bit different because it gives those that own businesses in Vietnam the opportunity to open up a satellite business in the United States. Once they do that, they're entitled to have a visa to go back and forth to Vietnam and the United States and bring their spouses and their children with them.
Cũng như là cái chương trình EB5, L1 nó cũng liên quan tới vấn đề thương mại. L1 là dành cho những người mà có cái công ty ở Việt Nam muốn mở công ty chi nhánh ở Mỹ, và khi làm như vậy thì họ có điều kiện để mà được cấp cái visa để bay qua lại giữa nước Mỹ và Việt Nam. So the purpose of the L1 visa is to encourage growth of businesses in Vietnam to expand over in the United States, and it allows the person that's running that business and their family to go back and forth. So we've helped clients do that with restaurants. They can do that with manufacturing, with any type of business. If they've got a business in Vietnam, they're allowed to open up a satellite office in the United States and come back and forth. Now, if they come here and they like it, then we're able to get other types of visas for them that would allow them to stay longer. The L1 visa is a visa that gets renewed every 2 years, and you can do that for a total of 8 years. Let me translate it. Ông nói rằng là tất cả các loại hình thương mại đều có thể đều được cho cái chương trình chương trình L1. Ông nói một đó là cái vấn đề, ví dụ như là nhà hàng chẳng hạn, thì cái visa cho cái loại này thì nó sẽ được renew mỗi 2 năm, và những người nào mà qua mà thấy thích muốn ở lại tiếp thì sẽ phải chuyển qua một cái loại visa khác. What is the qualification of the company from Vietnam that can open the satellite office here, and also what kind of other visa that you said if someone come in here and they like here, they want to be settled out here, then they transfer to? Okay, well, the requirement for the L1 is that the satellite office or satellite business that's being created in the United States has to generate a sufficient amount of income to support the people that came to the United States. So you can't just spend, a small amount of money and have a business that's not viable. It has to be a business that's viable, that's making money, that's going to support the individual or the family that came on the L1. So it could be any kind of business. It has to be of a financially significant investment and operation that it would support having the satellite office here and supporting those people. So if there was a 1,000 employee manufacturing facility in Vietnam that wanted to open up something over here, and they wanted to send over 20 employees or 30 employees, they could do that as long as the operation in the United States could support that number of people that's doing that type of business. Khi chúng tôi hỏi ông rằng là cái tiêu chuẩn để mà một cái công ty ở Việt Nam cỡ nào có thể mở được cái văn phòng, cái chi nhánh ở đây như vậy để mà thỏa mãn cho chương trình, cho đủ tiêu chuẩn cho chương trình L1, thì ông nói rằng là miễn sao là khi công ty đó khi mà mở chi nhánh thì cái đưa qua những người nhân viên ở đây thì phải tạo ra được cái lợi tức để mà nuôi những cái người nhân viên đó. Ông nói thí dụ như là ở Việt Nam một công ty có 1.000 nhân viên chẳng hạn, nhưng mà khi qua tới đây đưa qua khoảng chừng 20-30 nhân viên thì cái vấn đề mà làm ra cái thu nhập phải ít nhất phải thỏa mãn được, nuôi được cho các nhân viên đó cũng như là gia đình của họ. Yeah. So the qualification is like generate enough income to cover the people here. Yes. What about the original company in Vietnam? Is there a certain size? No, there's no size requirement, and there's no initial investment required. There's no, like an EB5, you have to invest 500,000 or $1 million. L1, there is no requirement. The requirement is that the business you're investing in is going to be significant enough that it will be able to support the people that are coming over here to run it. Ok, ông nói rằng là đối với lại cái vấn đề mở chi nhánh như vậy đó thì cái độ lớn của công ty ở bên Việt Nam không có quan trọng, và cái cũng không đòi hỏi cái số tiền đầu tư ban đầu ở đây cũng không quan trọng. Thí dụ như chương trình EB5 thì có thể là phải đầu tư 500.000 và sắp tới đây sẽ trở thành 900.000 đó, thì trong cái chương trình L1 không cần phải có cái điều đó, nhưng cái quan trọng nhất là phải đủ tạo ra cái thu nhập để mà nuôi sống những cái nhân viên ở đây. Ok,
Okay. Then you say if someone when they come here is a L1 visa, if they want to stay, then they got to transfer to other visa. What is Right. this? So the example of that would be the L1 visa. They come over, they invest, they have a business running. Then that business can sponsor that person as an EB1, which is a manager or an executive to run that business. So they can get a green card to be able to stay and permanently run that business. So the L1 visa is a temporary visa to allow people to go back and forth, invest, build up the business. The business is going to be successful and it needs people to manage the business. Then they can designate somebody as EB1, which is an executive or manager, to be the one that runs the business, and then they're eligible for a green card. Oh, okay. Starts to get a little bit complicated, Right. but what's important is that there are ways, Yeah. if the person wants to stay, for them to stay. Ông nói rằng là đối với những người sau khi đã đưa cái chi nhánh văn phòng qua đây và đưa nhân viên qua đây, nếu mà người nào đó ở trong công ty chi nhánh đó cảm thấy muốn ở lại Hoa Kỳ thì nó có những cái chương trình khác, những cái visa khác để mà có thể chuyển qua. Thí dụ trong một trường hợp là công ty đó khi làm ở đây phát triển tốt và muốn có những nhân viên làm việc cho công ty thì họ sẽ làm cái chương trình qua cái chương trình gọi là E1 or EB1. EB1. EB1 là một cái chương trình mà sẽ mướn những cái người mà để điều hành công ty, thì khi đó sẽ chuyển qua cái chương trình đó và sẽ được cái visa lâu dài hơn. Is this gonna have the green card? Yeah. Yes. How long? Yes. Green cards forever. It's a 10-year green card, but you renew them. So. Thì sẽ được cái khi chuyển qua chương trình như vậy sẽ được cái thẻ xanh vĩnh viễn. EB1 is the only way or some other way? Well, there's EB3s as well, but for this type of business, the L1, for the person that's investing, EB1 is going to be the best vehicle for those type of people. But that leads us into the whole EB3 thing that we were talking about before. I know there's been a lot of people in the Vietnamese community that's heard about EB3. Maybe they've had some bad experiences with EB3. EB3 is another visa. Từ những cái chương trình L1 sang EB1 để mà ở lại đó, thì ông nói rằng là có nhiều cách khác nhau nữa, nhưng mà cái EB1 là cái cách là tốt nhất. Ngoài ra thì cái chương trình nó cũng còn rất là phức tạp, do vậy nếu mà người nào muốn tìm hiểu thêm thì sẽ liên lạc trực tiếp với lại văn phòng của ông cũng như là văn phòng của chị Ngọc Dung, EV di trú và đầu tư. Rồi ông bắt đầu chuyển qua nói về EB3. Tell us about EB3. So EB3 is another visa where the United States government allows people to come over to fill job openings that they're unable to fill here in the United States. So it's unskilled labor, and it's for people to come work in jobs where the employer here in the U.S. has not been able to find U.S. people to work those jobs. Về cái EB3 có lẽ là tới nay thì cũng khá nhiều người biết cái lý do của EB3 rồi. Ông nói rằng là EB3 tức là cái chương trình mà của chính phủ Hoa Kỳ tạo ra để mà tìm những cái nhân công từ nước ngoài vào một khi mà không thể tìm được ở Hoa Kỳ. Những cái nhân công này là những nhân công unskilled, tức là không cần có cái kỹ năng nhiều. Go ahead. So EB3 is a situation where a United States employer will sponsor somebody in Vietnam to come to the United States and work for them, and they get a green card. So the employer And their family. So the husband or the wife can come to the United States, and the kids can come, and the spouse can come with them. Kids under 18 or 21 or It's under 21. Okay. Thì ông nói cái chương trình này thì thí dụ như ở Việt Nam chẳng hạn thì một cái công ty bảo lãnh các nhân viên từ Việt Nam qua để mà tham gia làm cái chương trình đó. Họ có thể đi với lại người phối ngẫu của họ và kể cả các những người con dưới 21 tuổi. So it's a process where the employer advertises in the United States, is unable to find an employee, so then they're allowed to advertise over in Vietnam, interview people in Vietnam,
if they meet all the requirements, sponsor them to come and work and get a green card. So it's a real program. It's a very successful program. I know there's been problems over there with people, but it's real, and it's another opportunity for people that want to come to the United States. Ông nói rằng là cái tiến trình là một cái công ty ở đây phải đăng quảng cáo để mà tìm nhân viên. Nếu đăng quảng cáo rồi trong một cái thời gian mà không tìm được thì sẽ đăng ở những cái nước khác, thí dụ như đăng ở Việt Nam để mà tìm nhân viên. Tìm nhân viên, nếu nhân viên có đủ tiêu chuẩn thì sẽ được bảo lãnh qua để mà tham gia làm cái chương trình này. Và ông nói rằng là đây là một chương trình có thật, mặc dù là ông biết là có những cái vấn đề, nhưng mà đây là một chương trình có thật. So talk about the potential problem of this EB3 that make people like nervous about it. Well, my office hasn't had any problems, so I don't know what problems they may be experiencing because we haven't had those. I'm sure it could have something to do with fraud or the jobs aren't really there or something along those lines. Again, since we've never had those problems, I don't know what these other problems people may be having. But if they use a good law firm and it's a real job, there shouldn't be any problems. It's not a terribly complicated situation. Okay. So it's nothing they should be worried about. I think it's again, I mean, you can take your car to a crappy mechanic and you're going to have a problem. Okay. You know, I mean, the same thing applies when you go to a dentist that doesn't know what they're doing and they're going to mess your teeth up. Okay. So I would assume they went to a lawyer that didn't know what they were doing, and that was the problem. Let me translate and then I can ask you. Right. Khi chúng tôi hỏi ông rằng là ông cho biết có những cái vấn đề gì mà có thể xảy ra đối với chương trình EB3 khiến cho thực sự trên thực tế là có những người rất lo lắng về chương trình đó. Ông nói ông không biết chuyện đó là có cái gì để mà lo lắng, tại vì văn phòng của ông chưa bao giờ bị cái vấn đề đó. Ông cũng nói rằng là tất cả mọi thứ nếu mà đi gặp cái văn phòng đúng và cái công ty thuê người đúng thì không có vấn đề gì cả. Chỉ còn cái vấn đề mà gặp vấn đề thì ngay cả cái chuyện mà đi gặp một cái tiệm sửa xe mà cái người sửa xe không biết, không có sửa giỏi, hoặc là đi tới cái văn phòng nha sĩ mà nha sĩ đó là nha sĩ tệ thì cũng vẫn có thể làm cho ra vấn đề như thường. Chị Dung, có lẽ câu này là rất là cần phải chị trả lời đây, tại vì văn phòng của chị làm rất nhiều các chương trình EB3. Yeah. Và chúng ta trước đây có một cái buổi nói chuyện liên quan đến EB3 thì cũng có rất nhiều người quan tâm. Những cái vấn đề gì là những cái vấn đề mà người ta cần phải quan tâm, lo lắng khi mà nghĩ tới hoặc là khi là đi theo đuổi cái chương trình EB3 thôi chị? Dạ, cái EB3 đó, cái quan trọng ấy, cũng như ông nói á, là cái người luật sư biết làm giấy tờ cho nó đúng hết. Và cái thứ nhì là cái người quan trọng nhất trong cái này là phải có việc làm. Người chủ phải mướn, cái người chủ phải mướn. Có những người á, người chủ mướn có 2 thôi mà họ nhận đơn đến 5 thì 3 cái kia đi về đâu? Đó là cái phốt, là cái đó xạo, thấy không? Thì là văn phòng của mình rất là kỹ. Thí dụ như họ cho là 2 người thì 1 là nhận đúng 2 hay là 1 ít hơn thì nên không có gì problem hết. Tại vì anh cũng nghĩ cái túi tiền của người chủ có 100 đồng, bây giờ người ta chỉ nghĩ là chia cho 5 người thôi, mà bây giờ bắt ổng chia đến 6 người thì người thứ 6 làm sao ổng đủ trả tiền được, đúng không? Thành thử ra là quan trọng là người chủ nhất, người chủ phải có cái công việc làm đó thì cái EB3 mình mới thực hiện được. Còn ông luật sư là ổng cứ theo cái format, tức là theo cái giấy tờ của ổng làm thường xuyên, cứ bao nhiêu mẫu đơn đó ổng cứ điền xong ổng nộp lên và người chủ ký tên thôi. Thì người chủ mướn là cái người quan trọng nhất, phải có job làm thì công việc của luật sư sẽ đi hết, go to hết. Đó là cái quan trọng. Cái theo cái kinh nghiệm vừa rồi mình làm á, thì là những người đi vào cái chương trình này bắt buộc ở văn phòng mình là phải có visa Mỹ, cũng như mình nhấn mạnh lại, thì mới đạt được đến cái tiêu chuẩn hơn. Còn những người chưa có visa Mỹ thì mình khuyên là mình sẽ hỗ trợ cho họ có cái visa Mỹ, thì họ khi nào có thì đi vào thì cái chương trình nó sẽ đạt được như ý họ muốn. Như chị nói là visa Mỹ có nghĩa là đi du học hoặc là du lịch đó. Đúng. Việc đó tức là những loại visa du học, du lịch hay đầu tư mà L1 họ đi qua được cái L1 nhưng mà họ chưa, L1 cái đây là visa tạm thời thôi chứ chưa có phải là visa định cư của họ, thì họ có thể chuyển dạng qua, hay là J1
J1 là những cái visa mà đi làm và vừa đi học, hay là họ chỉ làm thời gian ngắn thôi. Thì những cái visa mà chưa có thể là gọi là ở đây được thì họ có thể chuyển qua cái chương trình EB3. Những cái visa nào mà cái chữ đầu là chữ Y á, thì họ có thể đi đến cái thẻ xanh. Giống như EB3 là họ đi đến cái thẻ xanh được, EB5 là họ đi đến cái thẻ xanh được, hay là EB1 là họ đi đến cái thẻ xanh được. Còn những cái chương trình mà cái chữ đầu như là L1 hay J1 là cái visa chỉ để cho họ đi tới đi lui thôi, chứ không có thể định cư được. Vừa rồi thì chúng ta đã có một cái cuộc phỏng vấn liên quan với là tới EB3 trước khi chị đi Việt Nam chuyến vừa rồi. Được biết là cũng có những người đã liên lạc qua với chị về vấn đề. Chị chỉ có thể nói cái phản hồi từ cái buổi đó, đã cái có vừa rồi liên lạc với chị, gặp chị từ cái chương trình đó hay không, và những cái câu hỏi họ đặt ra là gì? Thường á thì có những người họ hồ sơ có người nào gọi từ cái chương trình đó không? Dạ có, nhiều người gọi từ phố Bosa của anh lắm, cũng thank you anh để interview mình về cái chương trình với anh. Thì mình cũng đi về bên Việt Nam rất là bận, thì có những người họ đã bị vấp ngã trong cái quá khứ của EB3 là thế nào, là họ đợi lâu cái LC xuất hiện và họ không biết là cái job thật hay là job giả. Và có những người họ không có visa và họ phỏng vấn ở Việt Nam, thì bây giờ họ phải làm như thế nào để giải quyết, họ có thể nộp đơn tiếp tục hay là họ ngừng lại ở chỗ đó. Thì có những cái câu mà họ hỏi mình, và họ cũng có những người họ muốn xin, có những người họ đang làm xong họ không có happy và họ đợi lâu quá thì họ bỏ, họ mới nhảy qua cái job mới. Thì họ có hỏi là có được hay không, hay là có những người mà họ đang bảo lãnh việc anh chị em khoảng 12-14 năm thì họ đợi cái việc nó lâu quá, thì họ có thể tham gia vào cái EB3 này được hay không, thì đương nhiên sẽ được. Và có những em là F1 hiện tại ở Mỹ mà họ đang học ở đây, bây giờ họ học xong rồi thì bây giờ họ sẽ đi về đâu, đương nhiên họ không muốn trở về Việt Nam thì họ có thể tham gia EB3 được không, đương nhiên họ sẽ được. Thì ăn thua các em họ thích làm hay không, tại vì cái career của họ ra 4 năm rồi, bây giờ họ trở lại thành unskilled thì họ đang có hơi bị cứng ngay đó, thì họ có chịu hay không. Đó là những cái question thì họ sẽ được những cái đó hết. Thì trở lại cái anh là vừa rồi thì họ hầu như là những người họ hỏi mình những cái thắc mắc đó, và những người thì họ nghe rồi nhưng mà họ chưa có biết chọn cái văn phòng nào, thì họ đến với mình thì mình giải thích đàng hoàng thì họ cũng tham gia rất là nhiều. As you know, EB3, EB5 or L1, there's a lot of demand for that from Vietnam and other countries as well. And on the other side, there's a lot of company provided services. And as I know personally, a lot of people like sending their question or their message to us, complaining or asking to know about which one that they should approach, because there's like a jungle out there providing these services. So what is your advice to the people who get no idea where to start? Well, my advice is that they need to meet with, and see, this is the great thing about our office. Most attorneys don't go over to Vietnam, and the clients never get to meet the attorney face to face. I go over there. They can meet with me. They can talk to me. So I can look at their situation. Everybody's situation is different. The program that's good for this person might not be good for this person. That's why it's important to talk to the lawyer, not the agent or some other person over there, but actually talk to the lawyer, find out what's the best program that's going to work for them and their family. Every program's different, and every individual's different, and you need to match the individual with the program that's going to work best for them and their finances. Khi chúng tôi hỏi ông rằng là cái nhu cầu về di trú EB1 hay là EB5 hay là L1 rất là nhiều, từ chẳng những Việt Nam mà còn nhiều nước khác nữa, và ngược lại ở đây thì rất là nhiều cái công ty cung cấp những dịch vụ này, và chúng tôi đã nhận được rất nhiều cái lời than phiền cũng như là những câu hỏi làm sao để lựa chọn được một cái nơi mà đáng tin cậy để mà khỏi mà tiền mất tật mang. Thì ông nói rằng là cái lời khuyên của ông là gặp những cái người mà có kinh nghiệm, thí dụ như là chính bản thân ông đi Việt Nam nhiều, để mà gặp trực tiếp những cái người mà có nhu cầu. Mỗi cái trường hợp của mỗi cá nhân đều khác nhau,
và mỗi cái chương trình di trú, những cái chương trình visa đều khác nhau. Khi mà tiếp xúc trực tiếp với lại những người ta đó thì ông mới có thể cho biết được rằng là cái trường hợp nào là thích hợp với lại visa nào. In general, how can they make sure they are not losing their money trying to get a visa to go to the US? It's like any other business. If you're trying to pick a doctor, if you're trying to pick an auto mechanic, if you want to go have dinner at a restaurant, you look at the reputation, you talk to friends. Being a lawyer is no different than any other business. So you want to look at their experience. You want to look at, are they available? Can I meet with them? Can I talk to them? Do they return my phone calls? Do they address my questions? Do they address my concerns? There's in any business, you can go somewhere, and if it's not the right person, they can take advantage of you, or there's no difference. The important thing is somebody that has the experience, somebody that's available, somebody that you can talk to, somebody that can explain it to you. Those are the keys. So they need, just like if they were going and picking a doctor, you want a doctor that's got a good reputation. So maybe one of your friends has gone there before, or you're able to go in and talk to the doctor, and you like their personality, you like the way they describe and explain the procedure to you. Same thing. Okay, good. Khi hỏi ông rằng là nếu mà không phải nói về văn phòng của ông, nhưng nói một cách tổng quát thì một người làm sao có thể kiếm được một cái văn phòng để mà có thể nộp hồ sơ mà yên tâm rằng là không bị mất tiền của họ, thì ông nói cũng giống như bất cứ những cái cơ sở thương mại, những cái loại hình thương mại khác, như là một người bác sĩ, một người sửa xe, hoặc là một cái nhà hàng. Quý vị phải nhìn tới cái uy tín của cái người đó, nhìn tới cái kinh nghiệm, nhìn tới cái việc mà người đó có gọi là sẵn sàng để mà có thể gặp được, để mà hỏi hay không. Nếu không thì bất cứ một ngành nghề nào cũng có thể bị lợi dụng để mà bị không có tốt cho cái sự đầu tư của mọi người. I have a very particular case. I just read on the news. There is a very high-ranking person in the in the Vietnam government, and he listened to someone, and he invests like he paid like $700,000 to get like a express visa to the U.S. With getting the promise that he will get it because that person have a good connection with the government, the state government, State Department. So, but the question is, can someone pay so they can go directly to the State Department or the government agency to get the express visa No, in the U.S.? There's no such thing. Now, there are situations where not EB5, not EB3, not L1, but there are situations where somebody can get an expedited visa to come to the United States for some other type of reason, but nothing that if you pay extra money, you get this extra. There's ways to expedite filings and stuff like that, but to do that, you're talking a couple $1,000s. There's no way to expedite the visa because you paid $700,000. There's no visa like that. There's no program like that. What is the situation that they can get expedite, if not money? Well, to buy? It would be maybe a political reason or a humanitarian reason. Somebody's got a family member that's dying in the United States, and they want to get over there and see them before they die, or something like that. Like the transplant. But not to be able to come over and get a green card. That's what the EB5 is. The EB5 is that exact program. EB5 is allowing somebody to apply to get a green card, and they're cutting in front of everybody else. That's what EB5 is. However, EB5 takes a little bit longer now because so many people are interested. There's a limit of 700 per country per year.
So there's that limit. But EB-5 is exactly that program. EB-5 is an expedited way for people to come to the United States and live in the United States. That's what EB-5 is. But you can't pay even more extra and get some special EB-5 priority thing. There's no such thing. No government agency gonna take money to get no. Okay. Chúng tôi vừa mới đọc một cái bản tin cũng khác ở đây liên quan tới một viên chức ở Việt Nam, ông Vũ Nhôm nói rằng là một số nhân vật nhận của ông 700.000 đô vì họ quen biết với lại cái Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ để mà có thể có cái visa. Thì khi hỏi ông luật sư Jeff là có cái khả năng đưa tiền cho một cái cơ quan chính phủ hoặc là cho Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ để có thể có một cái visa thật là nhanh hay không, ông nói là hoàn toàn không có chuyện đó. Lý do mà những cái lý do mà có thể có cái visa nhanh cũng có, nhưng mà không hề là có cái lý do visa nhanh là nhờ được đưa tiền nhiều. Những lý do mà có thể được visa nhanh thì nó có thể là những cái lý do liên quan tới chính trị chẳng hạn, hoặc là nhân đạo. Thí dụ như là gia đình của một thân nhân ở đây có người sắp qua đời thì có một cái người khác ở nước khác có thể qua để mà chia tay, hoặc là để mà qua để mà hiến tặng cái tạng nào đó cho cái người ở đây. Nói về cái việc mà có cái được đi nhanh hơn, được có thẻ xanh nhanh hơn, thì đó chính là cái chương trình EB-5, là một cái chương trình để trả tiền đầu tư để mà có thể đi qua đây. Nhưng mà ngay cả chương trình đó thì cũng là một cái chương trình có cái thời gian của nó, chứ không phải là có cái chương trình và ông khẳng định là không có hề có cái chuyện mà trả tiền để mà trong một cái cơ quan chính phủ nào đó để mà có thể được qua đây sớm. Thank you very much for your information today. Of course, we're going to have a lot of other time to talk about EB-5, L1, and other type of visa that your office taking care of. Good, thank you. Give us your final thought, please. Well, thanks for having me here today. Thanks for introducing me to your audience. Always available to answer questions. And look forward to assisting anybody that needs help and coming back and talking to you in the future. Ông cảm ơn có ngày hôm nay, và ông trong đợi sẽ gặp gỡ mọi người nữa trong những cái chương trình sắp tới. What about anything about your next coming trip? Would love to see. I'm going to be there September 21st to 23rd. Anybody that wants to see me, if they want to take me out to dinner, I'm available. But love meeting with people and answering their questions and helping however we can. So. Về chuyến đi tới của ông thì ông nói rằng là ai muốn gặp ông thì cho biết, và ông ai muốn mời ông đi ăn tối thì ông cũng sẵn sàng, rất là thích thú để gặp gỡ mọi người trong cái chuyến đi tới đây của ông vào tháng 9, 21, 22 và 23 tháng 9. Chị Dung cho cái lời kết của chị Dung đối với mọi người thưa chị. Ngọc Dung rất là gọi là hân hạnh để được anh mời lại một lần nữa để mà nói rõ về những cái chương trình về di trú lần hôm nay. Thì thank you. Nếu mà khán giả của chương trình anh có những gì thắc mắc thì văn phòng tôi này vẫn sẵn sàng để mà tư vấn thêm. Chỉ vậy thôi. Hẹn anh kỳ sau á. Ok. Thank you very much again. Và câu chuyện của chúng tôi sẽ tạm chấm dứt ở đây. Những cái chương trình liên quan tới các chương trình di trú tới Hoa Kỳ, định cư, lấy thẻ xanh ở bệnh viện, vân vân sẽ còn được đem tới khán thính giả trong thời gian tới. Và có thể là có những cái chương trình mà chúng ta làm live và khán giả có thể hỏi vào để mà được nghe cái tư vấn trực tiếp từ những vị ở đây. I'm just saying that maybe in the future we can have like a live show where people can call and ask questions. Call or send a question and then you answer directly to them. Are you open to that? I've done that many times. So yes. Okay. I'm open to it. Ông rất là sẵn sàng để mà làm những chương trình mà có thể trả lời trực tiếp những khán giả gọi vào. Chương trình của chúng tôi chấm dứt ở đây và xin hẹn gặp lại trong những lần tới.